pedacito, una salsilla. ¿Está? ¿Lin? Ah, lo vi, ok. Sí, está, no, está, tú. Ay, me siento, bien, todo la lana, ¿no? Sí, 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 sí. Mumuh bay buna. Nen na, nen, isa, isa mana, isa mana, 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 nen, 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 nen. Mana hijau, lagi. Isi min. Wah, kerap ni kawan. Rồi đó mấy bên này ngất chân mà này. Ờ, xì xe là không phải vậy nhé. Rồi, khăn đi. Chào bạn, đi chân. Chào bạn, đi chân. Chào bạn, đi chân. Chào bạn, đi chân.
Tunggu apa kan? ตัวสองอันนี้สมราเหรอนะสองนั่งที่สมเติร์ไซจนเมื่อเช้าเลยเอ๊ยนายกี่จังซูบินนะตัวสองอ๋อสมราตัวบอลตัดตีสระเลยนะมือต้นไม่อ่อนเลยอะไรสิ่งใดก็ต้องซิงเงี้ยปกติฮะดีเอาไว้เนี่ย bà nữa mấy nữa còn một mấy bà nữa còn một bà nữa lên kia xì vào đi xì ăn à mấy nó xì cái bậy đi nhá nó này tục xì kia xì nhện ha nó đập vô tục xì xì thợ nó này